Wow, tuyệt vời anh em ơi. Mời anh em ăn cơm công ty cùng với mình nha. Ngon quá anh em ơi. Lạp xưởng khở bất hưng nha, trứng muối nha anh em. Ừ, ừ. Thứ gì chịu nổi. Wow, mát. Cơm công ty này lên một tầm cao mới chứ.